Chào mọi người, mình là Tiến, rất vui được gặp lại mọi người trong channel của mình. Chắc các bạn đang nhận ra được là cái chất lượng hình ảnh của video này nó khác so với những video lần trước. Tại vì mình đang chuyển dần từ việc là quay bằng máy ảnh sang quay bằng điện thoại. Vì mình nghĩ là khi mà mình quay bằng điện thoại á, thời gian mình edit và setup nó sẽ nhanh hơn và mình sẽ có tính linh động hơn. Tại vì trong thời gian sắp tới á, có thể là mình sẽ đi khá là nhiều. Lúc đó thì cái thời gian setup và quay video của mình nó sẽ giảm xuống và mình sẽ dành cái thời gian đó để mà đầu tư vào phần content và nội dung nhiều hơn. Ok, mình sẽ không nói dông dài nữa và bắt đầu vào nội dung chính của video nào. Sau khi mà mình hoàn thành cái series hướng dẫn tạo vật liệu Enscape thì khá là nhiều bạn thắc mắc về việc là setting ánh sáng và đèn trong Enscape. Thì trong series này mình sẽ hướng dẫn các bạn làm sao để setting ánh sáng và đèn trong Enscape nha. Thì trong cái series này mình không chỉ đơn thuần nói về đèn và ánh sáng trong Enscape đâu. Mình sẽ đặt tên cái series này là series môi trường và ánh sáng trong Enscape. Chúng ta sẽ đến với phần phân tích cho nhỏ. Vậy thì môi trường là gì? Làm sao để mình setting được một cái môi trường trông thật nhất ở trong Enscape? Theo Wikipedia thì môi trường là tập hợp tất cả các yếu tố tự nhiên và nhân tạo bao quanh con người, ảnh hưởng tới con người và tác động đến các hoạt động sống của con người như là không khí, nước, độ ẩm, sinh vật, xã hội loài người và các thể chế. Trong kiến trúc, khoa học lao động và bảo hộ lao động thì môi trường là toàn bộ các yếu tố trong phòng hay là của tòa nhà có ảnh hưởng đến tình trạng sức khỏe và hiệu quả làm việc của những người sống trong đó, bao gồm kích thước và sự sắp xếp không gian sống và các vật dụng, ánh sáng, sự thông gió, nhiệt độ, tiếng ồn, và nó cũng có thể nói đến như là một tập hợp của các kết cấu xây dựng. Vậy thì hiểu nôm na là mình sẽ có hai cái môi trường trong Enscape, đó là môi trường ngoài trời và môi trường trong nhà nếu mà phân theo kiến trúc, và chúng ta cũng có thể phân theo là môi trường tự nhiên và môi trường nhân tạo. Enscape cho phép chúng ta chỉnh sửa các yếu tố sau của môi trường. Thứ nhất là ánh sáng, thứ hai là không khí, thứ ba là bầu trời, thứ tư là gió và thứ năm là cảnh quan. Khi bạn mô phỏng chính xác 5 cái yếu tố này á, thì bạn sẽ tạo ra được một cái môi trường trong Enscape trông thật nhất. Giờ thì chúng ta hãy mở máy tính lên và bắt đầu tìm hiểu những công cụ để mình setting 5 cái yếu tố trên nhé. Chúng ta đến với yếu tố đầu tiên. Yếu tố đầu tiên đó là ánh sáng. Thì ánh sáng được chia làm hai loại là ánh sáng tự nhiên và ánh sáng nhân tạo. Ánh sáng tự nhiên bao gồm là ánh sáng của bầu trời, của mặt trời, của mặt trăng, của những vì sao thì người ta gọi là ánh sáng tự nhiên. Còn đối với những cái ánh sáng như là ánh sáng của đèn đường, đèn trong nhà hoặc là những nguồn sáng mà do con người tạo ra thì người ta gọi đó là ánh sáng nhân tạo. Thì đối với cái phần setting về ánh sáng nhân tạo á, thì mình sẽ sử dụng phần Enscape Object. Đây là phần để tạo ra những nguồn đèn nhân tạo. Trong cái phần Enscape Object này thì mình sẽ làm riêng một video trong series này, nên là trong video này mình sẽ không nhắc đến. Tiếp tục chúng ta bật lên bảng hiển thị của Setting, Visual Settings. Thì trong bảng Visual Setting này sẽ cho phép chúng ta chỉnh được cái ánh sáng của mặt trời ở phần Atmosphere. Chúng ta có phần Illumination. Ở đây Enscape cho phép chúng ta chỉnh sửa được cái độ sáng của mặt trời. Để kéo cho mọi người xem. Khi mình kéo lên á, thì cái ánh sáng của mặt trời rất là gắt. Hạ xuống thì nó sẽ làm mất ánh sáng mặt trời. Khi mình kéo về không thì coi như là mặt trời không có. Và hiện tại thì cái bầu trời này sẽ sáng theo kiểu là skyline, có nghĩa là ánh sáng của bầu trời. Thường thì phần Sun Brightness thì mình sẽ để ở mức tầm khoảng 80%. Mình set color nó và chọn tầm khoảng 80%. Ở phần Night Sky Brightness cho phép chúng ta chỉnh sửa được cái ánh sáng vào ban đêm. Thì cái này trong video sau mình sẽ hướng dẫn chi tiết. Ở phần Shadow Sharpness thì Enscape cho phép chúng ta chỉnh sửa được cái độ sắc nét của đường viền bóng đổ. Khi mình giảm cái thanh này xuống thì các bạn sẽ thấy được là cái đường viền bóng đổ của mình bị nhòe đi. Khi mình tăng nó lên thì cái độ sắc nét của cái đường viền nó bắt đầu rõ ràng. Nếu mình kéo lên 100% thì các bạn có thể thấy được là bóng đổ nó rất là sắc nét. Thì đối với khi mà ánh sáng mặt trời đi qua cái bầu khí quyển và không khí của trái đất thì tùy vào góc độ và độ sạch hay ô nhiễm của không khí thì ánh sáng sẽ bị nhiễu
và tạo ra một cái hiện tượng là bị nhòe của các đường viền bóng đổ. Sẽ có 3 yếu tố để quyết định được cái độ mờ của bóng đổ. Thứ nhất đó là góc độ của mặt trời, thứ hai là bầu trời, nhiều mây hoặc là ít mây, và cuối cùng là độ sạch của không khí. Ở đây có thể hiểu được là các mật độ của hạt bụi hoặc là các hạt nước li ti ở trong không khí. Thì cái hiện tượng này các bạn sẽ gặp phải vào lúc buổi sáng hoặc là buổi chiều. Ví dụ như buổi sáng khi mà trời có nhiều sương, ở trong không khí có rất là nhiều những cái hạt tinh thể nước nhỏ, thì khi ánh sáng mặt trời chiếu qua và sẽ tạo ra những cái bóng đổ mà có cái đường viền nó nhòe. Tương tự buổi chiều cũng vậy. Vào khi bầu trời quang mây và không khí tương đối sạch thì mặt trời sẽ cho phép chúng ta sẽ có được cái đường viền của bóng đổ rất là rõ nét. Trong Enscape cho phép chúng ta chỉnh sửa được độ sương mù trong không khí. Có thể hiểu đây là một trong những cái tính năng mình có thể áp dụng trong việc là tạo ra hiệu ứng sương mù, và cũng có thể là tạo ra hiệu ứng bụi của không khí. Ở phần Atmosphere, chúng ta có chữ Fog. Intensity cho phép chúng ta chỉnh sửa được cường độ của sương mù. Phần 2 cho phép chúng ta chỉnh sửa được cái độ cao của sương mù. Các bạn lưu ý khi mà mình kích đúp vào cái thanh mà điều chỉnh của nó thì nó sẽ quay lại cái thông số mặc định. Thì theo mình, khi các bạn tạo ra một cái môi trường bình thường á, thì nên để cái thông số mặc định này. Vì cơ bản là trong không khí tự nhiên thì nó vẫn có những cái hạt bụi ở trong không khí hoặc là những cái hạt sương ở trong không khí. Nên mình hãy để cái thông số này ở thông số mặc định nhé. Chúng ta đến với bầu trời. Enscape cho phép chúng ta chỉnh sửa mây trên bầu trời. Ở đây, ở phần Density, Enscape cho phép chúng ta chỉnh sửa được cái số lượng mây trên bầu trời. Khi mình kéo cái thanh này lên thì số lượng mây bắt đầu nhiều lên. Mây bắt đầu phủ kín bầu trời thì mặt trời sẽ bị che khuất và chúng ta sẽ không có cái ánh sáng mặt trời ở đây nữa. Ở phần Variety, Enscape cho phép chúng ta chỉnh sửa được cái hình dáng của mây. Mình sẽ kéo Intensity này thấp xuống để mình có được cái bầu trời có ánh sáng. Tiếp tục ở phần Cirrus Mode. Ở phần này cho phép chúng ta chỉnh sửa được những cái màn sương mây ở trên bầu trời. Ở phần Constant cho phép chúng ta tạo ra những cái đường đi của máy bay ở trên bầu trời. Hai phần còn lại, Enscape cho phép chúng ta chỉnh sửa được cái kinh độ và vĩ độ của mây. Tiếp đến chúng ta đến với phần gió. Ở đây là Wind. Tương tự, Intensity sẽ cho phép chúng ta chỉnh sửa được cái cường độ của gió. Mình sẽ kéo lên cho các bạn xem. Khi mình kéo càng nhiều á, thì gió nó càng mạnh. Khi mà mình ngưng chỉnh cái thanh công cụ á, thì cái màn hình của bên Enscape nó sẽ không có thấy gió nữa. Thì do đây là cho nó dừng lại để cho mình nhìn lại cái hình thôi. Thì mình hãy sử dụng bằng cách là xoay cái hình của mình. Thì khi mình xoay cái hình của mình như thế này thì mình sẽ thấy được cái cường độ gió như thế nào. Và tiếp tục mình sẽ chỉnh sửa cái cường độ gió cho nó hợp lý. Khi mà mình chỉnh sửa cái cường độ gió á, thì đối với mình cái cường độ gió tầm khoảng dưới 10% thì nó sẽ tạo ra một cái độ rung lắc cây nó hợp lý hơn trong cái bối cảnh này. Ở phần Direction Angle thì cho phép chúng ta chỉnh sửa được cái hướng gió thổi. Ví dụ như là mình kéo cái Intensity lớn lên để mình thấy được cái hướng gió thổi. Ví dụ như là ở đây thì mình sẽ hiểu được là cái hướng gió nó ở từ bên trái thổi qua bên phải. Mình có thể chỉnh sửa được cái Direction Angle này để thay đổi cái hướng thổi của gió. Ví dụ như thế này thì mình sẽ thấy được là nó thổi ngược lại rồi. Ok, đó là phần gió. Chúng ta đến với phần bao cảnh. Ở phần Horizon, Enscape cho phép chúng ta chọn được cái bao cảnh cho công trình của mình. Thì ở đây chúng ta sẽ sổ cái phần này xuống. Enscape cho phép chúng ta chọn một số cái bao cảnh mặc định. Ở phần Rotation, các bạn có thể thay đổi để xoay cái bao cảnh đi. Hoặc là bây giờ mình sẽ chọn một cái như là Mountain đi, là núi. Tiếp tục ở phần Skybox. Ở phần Skybox, Enscape cho phép chúng ta add thêm một cái map HDRI làm bao cảnh. Mình sẽ add thêm cho các bạn xem thử nhé. Mình sẽ chọn Skybox. Và ở chỗ phần Lost Skybox from file thì mình sẽ chọn một cái file HDRI.
ví dụ như là file này, thì chúng ta sẽ có được một cái bao cảnh khác. Ở đây khi mà mình add thêm một cái map HDRI á, thì cái bầu trời và cái bao cảnh nó thay đổi, và hiện tại thì mình sẽ không có thể chỉnh sửa được cái mây nữa. Ở rotation mình vẫn có thể dùng để xoay cái map HDRI này. Ở phần Predicted Point Action Duration, cái phần này sẽ cho phép chúng ta set cái mặt trời trên map HDRI là cái mặt trời của Enscape luôn. Và khi mà mình di chuyển á, thì cái mặt trời Enscape này nó sẽ đi theo cái vị trí của mặt trời trên HDRI. Các bạn có thể thấy. Ở phần tiết tiếp theo thì Enscape sẽ giúp chúng ta cân bằng cái màu sắc của map HDRI. Khi mình bỏ tiết này thì cái map của mình rất là tối, do là không được cân bằng cái độ sáng của cái map HDRI này so với cái mặt trời. Thì theo mình thì nên tiết cái này. Và khi tiết cái này lên thì cái thanh brightness ở dưới nó cho phép chúng ta chỉnh sửa. Thì đây cho phép chúng ta chỉnh sửa được cái độ sáng của map HDRI. Ví dụ như là mình kéo thấp xuống thì cái map HDRI mình bắt đầu led sáng hơn, kéo lên thì bắt đầu sáng nhiều hơn. Và thông số mặc định của nó là 2000 led. Và các bạn để ý á, khi mình add cái skybox là cái map HDRI khác nhau thì chúng ta sẽ có một cái cường độ sáng khác nhau và cái màu sắc của ánh sáng nó khác nhau. Ví dụ như là mình sẽ add lại một cái map khác, như là map số 9 này đi. Các bạn có thể thấy được là cái ánh sáng, màu sắc của ánh sáng nó sẽ khác đi. Cái này sẽ có những cái lý do sau. Cái ánh sáng của môi trường của mình sẽ tạo ra từ hai nguồn. Thứ nhất là nguồn ánh sáng của mặt trời, thứ hai là nguồn của skyline. Ở đây là nguồn sáng của bầu trời. Các bạn có thể hiểu là khi mà ánh sáng của mình nó chiếu vào cái bầu trời của mình á, thì cái bầu trời của mình bắt đầu phản xạ ánh sáng ngược lại vào trong cái môi trường của mình. Chính cái đó sẽ tạo ra được cái ánh sáng nó khác nhau. Thì tùy thuộc vào cái vị trí của mặt trời và cái số lượng mây trên bầu trời, hoặc là cái màu mây trên bầu trời, nó sẽ cho phép chúng ta có những cái màu sắc của cái môi trường khác nhau. Nếu mình không muốn sử dụng cái map HDRI này làm cái bao cảnh nữa thì mình ấn cái biểu tượng sọt rác bên cạnh cái phần Lost Skybox From File thì nó quay lại cái bầu trời của Enscape. Vậy là mình đã đi sơ lược qua những cái thanh công cụ mà mình sẽ sử dụng để setting môi trường và ánh sáng trong Enscape. Thì trong video này mình sẽ nói về thanh công cụ thôi. Đến những video lần sau thì mình sẽ đi vào chi tiết và hướng dẫn các bạn tạo ra được cái môi trường và ánh sáng đẹp trong Enscape. Vậy là video đầu tiên trong series môi trường và ánh sáng của mình đã kết thúc. Mong là video này hữu ích với các bạn. Nếu các bạn thấy video này hay thì hãy like, share và đăng ký kênh của mình nha. Tạm biệt.